Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Truyện ngắn 241 Bước chân trên thảo nguyên. Câu chuyện khám phá hành trình vượt qua nghịch cảnh và tầm quan trọng của việc không ngừng tiến về phía trước, trong một ngôi làng nhỏ nằm giữa thảo nguyên rộng lớn của Easter Cape, Nam Phi, nơi những cây bao báp cổ thụ vươn mình sừng sững dưới bầu trời xanh thẳm và tiếng trống đêm đê vang vọng mỗi khi hoàng hôn buông xuống, có một chàng trai trẻ tên là Thabo. Thabo sinh ra với một chân bị tật bẩm sinh. Cậu bé không thể chạy nhảy như những đứa trẻ khác và thường bị bỏ lại phía sau trong các trò chơi. Vị trí của Thabo trong làng dường như đã được định sẵn, một cuộc đời dựa vào sự giúp đỡ của người khác. Tuy nhiên, bà cố của Thabo, một người phụ nữ khôn ngoan và mạnh mẽ, luôn nói với cậu, cái điều quan trọng không phải là bạn đứng ở đâu, mà là bạn đi đến đâu. Bà tin rằng giá trị của một con người không nằm ở xuất phát điểm hay những hạn chế của họ, mà ở nghị lực vươn lên và hành trình họ chọn để đi. Lời nói của bà cố đã gieo vào lòng Thabo một hạt giống hy vọng và quyết tâm. Khi Thabo lớn lên, những thách thức càng hiện rõ. Cậu bé không thể tham gia vào các hoạt động săn bắn hay chăn nuôi, những công việc trụ cột của làng. Cậu cảm thấy mình là gánh nặng. Nhưng Thabo không chấp nhận số phận. Cậu nhớ lời bà cố. Cậu không thể thay đổi điểm xuất phát của mình, nhưng cậu có thể thay đổi hướng đi. Thabo bắt đầu hành động. Thay vì than vãn về đôi chân mình, cậu bắt đầu quan sát thảo nguyên. Cậu dành hàng giờ để học về các loại cây thuốc, về những dấu hiệu thời tiết và về hành vi của động vật. Cậu lắng nghe những câu chuyện của những người già trong làng, những kiến thức truyền đời về vùng đất này. Mọi người nhìn Thabo với ánh mắt ngạc nhiên. Tại sao cậu ta lại phí thời gian làm những việc đó? Hay họ hỏi. Cậu ta chẳng thể làm gì được. Nhưng Thabo không để ý, cậu không ngừng tiến về phía trước, dù chỉ là những bước chân chậm chạp, có phần khó nhọc. Cậu đã tự đặt ra cho mình một mục tiêu, trở thành người hiểu biết sâu sắc nhất về thảo nguyên, để có thể giúp đỡ cộng đồng theo cách riêng của mình. Một năm nọ, một trận hạn hán kéo dài ập đến, biến thảo nguyên xanh tươi thành một vùng đất khô cằn. Nước khan hiếm, cây cối chết dần, và đàn gia súc của làng đứng trước nguy cơ diệt vong. Nỗi sợ hãi bao trùm khắp nơi. Các trưởng làng cử những người khỏe mạnh nhất đi tìm nguồn nước. Nhưng họ trở về tay trắng. Trong lúc tuyệt vọng, một người già trong làng nhớ đến Thabo. Có lẽ Thabo biết, vì ông nói. Cậu ấy dành cả đời mình để quan sát thảo nguyên. Thabo, với đôi chân tập tễnh, đã tình nguyện dẫn đường. Cậu không phải là người nhanh nhất, nhưng cậu là người kiên trì nhất. Cậu sử dụng kiến thức về các loại cây mọc ngầm, về dấu vết của những con vật chỉ uống nước từ nguồn ẩn, và về những thay đổi nhỏ nhất của địa hình. Cậu dẫn họ đi qua những con đường mòn mà chưa ai từng nghĩ đến, vào sâu trong những khu rừng khô cằn. Mỗi bước chân của cậu là một hành động của niềm tin và sự quyết tâm. Sau nhiều ngày tìm kiếm không ngừng, cuối cùng, Thabo đã tìm thấy một con suối nhỏ, bị ẩn mình dưới những tảng đá lớn và cây bụi rậm rạp, vẫn còn nước. Đó là một nguồn nước nhỏ bé, nhưng đủ để cứu lấy đàn gia súc và mang lại hy vọng cho làng. Thabo không chỉ cứu được đàn gia súc mà còn trở thành một người hùng trong mắt cộng đồng. Anh đã chứng minh rằng điều quan trọng không phải là xuất phát điểm của bạn, mà là ý chí kiên cường và mục tiêu mà bạn hướng tới. Vị trí của Thabo trong làng không còn là một người bị tật nguyền, anh là người dẫn đường, người đã cho thấy rằng ngay cả với những hạn chế, bạn vẫn có thể tạo ra tác động to lớn nếu bạn không ngừng tiến về phía trước. Bước chân của Thabo, dù chậm chạp, đã dẫn cả làng đến với sự sống và niềm hy vọng. Bài học rút ra, câu chuyện về bước chân trên thảo nguyên minh họa sâu sắc chủ đề. Cái điều quan trọng không phải là bạn đứng ở đâu, mà là bạn đi đến đâu. Bài học chính ở đây là xuất phát điểm của một người, dù có những hạn chế hay khó khăn, không phải là yếu tố quyết định giá trị hay khả năng thành công của họ. Thay vào đó, chính sự kiên cường, nỗ lực không ngừng nghỉ và việc không ngừng hướng về phía trước mới là điều tạo nên sự khác biệt và mang lại một cuộc sống ý nghĩa. Thabo, sinh ra với một dị tật, đã không để hoàn cảnh định nghĩa mình. Anh đã chọn hành động, tìm kiếm kiến thức và dẫn dắt cộng đồng vượt qua hạn hán. Anh đã chứng minh rằng ngay cả với những bước chân tập tễnh, anh vẫn có thể đi xa hơn những người khỏe mạnh nhất, bởi vì anh có ý chí và mục đích rõ ràng. Những bài học truyền cảm hứng là vượt qua định kiến về xuất phát điểm, đừng để những hạn chế ban đầu về thể chất, hoàn cảnh xã hội, vân vân, giới hạn tiềm năng của bạn. Tập trung vào hành trình và mục tiêu, quan trọng hơn việc bạn đang ở đâu. Hãy nghĩ về nơi bạn muốn đến và những bước bạn sẽ đi để đạt được điều đó. Kiên trì là chìa khóa,
Ngay cả những bước đi nhỏ, chậm chạp cũng sẽ dẫn đến thành công nếu bạn không ngừng tiến về phía trước. Giá trị không nằm ở tốc độ, mà ở sự bền bỉ. Trong cuộc sống, không phải lúc nào người nhanh nhất cũng là người chiến thắng, mà thường là người không bao giờ từ bỏ, tìm kiếm mục đích và ý nghĩa. Khi bạn có một mục tiêu rõ ràng và một ý nghĩa sâu sắc, bạn sẽ có động lực để vượt qua mọi trở ngại. Truyện ngắn 242 tiếng rì rào của Thư viện Lá. Câu chuyện này khám phá sâu sắc chủ đề về tình bạn, sự cô đơn và giá trị bền vững của sách trong cuộc sống. Nó kể về hành trình một cô gái trẻ tìm lại niềm vui và kết nối thông qua những trang sách cũ kỹ. Trong một ngôi làng nhỏ ẩn mình giữa những ngọn núi tuyết phủ của Hokkaido, Nhật Bản, nơi không khí trong lành mang theo mùi thông và tiếng chim hót vang vọng qua những thung lũng, có một cô gái trẻ tên là Emiko. Emiko là một thợ chạm khắc gỗ, thừa kế nghề từ ông nội. Tuy nhiên, sau khi ông qua đời, xưởng chạm khắc trở nên vắng vẻ. Emiko cảm thấy lạc lõng, và mặc dù cô vẫn tiếp tục công việc, niềm đam mê dường như đã lụi tàn. Cô nhớ tiếng cười của ông, nhưng giờ đây chỉ còn là sự im lặng. Emiko không có nhiều bạn bè trong làng. Cô thường dành thời gian một mình, trầm tư suy nghĩ về cuộc đời. Cô cảm thấy một khoảng trống lớn trong lòng, một sự thiếu vắng không thể lấp đầy bằng những mảnh gỗ hay tiếng đục đảo. Cô ao ước có một người bạn tâm giao, một người có thể hiểu được nỗi buồn và những ước mơ thầm kín của cô. Một mùa đông khắc nghiệt, tuyết rơi dày đặc khiến làng bị cô lập. Emiko không thể ra ngoài mua sắm hay giao lưu. Trong những ngày tháng bị giam mình trong nhà, cô bắt đầu khám phá căn gác mái cũ của ông nội. Nơi đó, ngoài những dụng cụ chạm khắc, có một bộ sưu tập sách cũ kỹ, bụi bặm. Ông nội cô vốn là một người ham đọc sách, nhưng Emiko chưa bao giờ thực sự chú ý đến y kho tàng nghề này. Với thời gian rảnh rỗi, Emiko bắt đầu đọc. Cô lật từng trang sách, từ những câu chuyện cổ tích về các vị thần linh đến những cuốn sách hướng dẫn chạm khắc gỗ với những kỹ thuật tinh xảo mà ông nội cô chưa kịp dạy. Mỗi cuốn sách mở ra một thế giới mới, đưa cô đi qua những vùng đất xa lạ, gặp gỡ những nhân vật độc đáo. Trong những trang sách đó, Emiko tìm thấy sự an ủi. Khi cô buồn, những câu chuyện về sự kiên cường đã động viên cô. Khi cô cảm thấy lạc lối, những cuốn sách về triết lý đã chỉ cho cô hướng đi. Một cuốn sách đặc biệt về nghệ thuật chạm khắc gỗ cổ đại đã thu hút sự chú ý của cô. Nó chứa đựng những bí mật về cách khắc gỗ để truyền hồn y vào từng tác phẩm, một điều mà ông nội cô luôn nhắc đến nhưng chưa bao giờ giải thích cặn kẽ. Emiko dành hàng giờ để nghiền ngẫm cuốn sách này, cảm thấy như thể ông nội đang ở đó, chỉ dẫn cô từng nét đục. Cùng lúc đó, một nhóm trẻ em trong làng, vốn rất yêu thích những tác phẩm chạm khắc của ông nội Emiko, đã tò mò đến gõ cửa. Chúng nhớ những câu chuyện ông nội thường kể khi ông làm việc. Thấy Emiko đang đọc sách, một đứa trẻ hỏi: "Cô Emiko ơi, cô đang đọc gì vậy? Nó có giống những câu chuyện ông cháu hay kể không?" Emiko mỉm cười. "Đây là những người bạn của cô nói, vỗ nhẹ vào cuốn sách. Họ luôn ở đây, kể cho cô nghe những câu chuyện và dạy cô những điều mới." Emiko bắt đầu đọc truyện cho lũ trẻ nghe từ những cuốn sách của ông nội. Cô không chỉ đọc, mà cô còn thể hiện cảm xúc, làm sống lại những nhân vật. Những đứa trẻ say mê lắng nghe. Xưởng chạm khắc không còn là nơi yên tĩnh, nó tràn ngập tiếng cười và những câu hỏi ngây thơ. Dần dần, Emiko không chỉ đọc sách mà còn áp dụng những gì mình học được. Cô bắt đầu chạm khắc những tác phẩm mới, phức tạp hơn, mang một vẻ đẹp tinh tế mà trước đây cô chưa từng đạt được. Cô chạm khắc những nhân vật từ những câu chuyện trong sách, những loài vật từ những bài thơ cổ. Mỗi tác phẩm của cô đều mang một linh hồn riêng, phản ánh những gì cô đã học được từ những người bạn sách của mình. Xưởng của Emiko trở thành thư viện lá, nơi những cuốn sách không chỉ được đọc mà còn được hiện thực hóa qua những tác phẩm chạm khắc. Người dân trong làng bắt đầu tìm đến cô, không chỉ để mua những tác phẩm nghệ thuật mà còn để lắng nghe những câu chuyện từ những cuốn sách. Emiko đã tìm thấy niềm đam mê trở lại, và hơn thế nữa, cô tìm thấy một cộng đồng. Cô nhận ra rằng những cuốn sách không chỉ là nguồn tri thức hay giải trí, chúng là những người bạn không bao giờ phản bội, luôn ở đó để an ủi, chỉ dẫn, và quan trọng hơn, để kết nối cô với thế giới và với chính bản thân mình. Cô đã sống một cuộc đời ý nghĩa không phải bằng cách tìm kiếm một người bạn duy nhất, mà bằng cách nhận ra rằng một cuốn sách hay là người bạn không bao giờ phản bội, và thông qua những người bạn đó, cô đã mở lòng mình để đón nhận những tình bạn mới. Những niềm vui mới, bài học rút ra, câu chuyện về tiếng rì rào của thư viện lá minh họa sâu sắc chủ đề, về một cuốn sách hay là người bạn không bao giờ phản bội.
Bài học chính ở đây là sách không chỉ là nguồn tri thức và giải trí mà còn là những người bạn đáng tin cậy, mang lại sự an ủi, chỉ dẫn và thậm chí là cầu nối giúp chúng ta vượt qua nỗi cô đơn, tái khám phá niềm đam mê và kết nối với cộng đồng. Những bài học truyền cảm hứng là sức mạnh chữa lành của sách. Sách có khả năng an ủi tâm hồn, giúp chúng ta vượt qua nỗi buồn, sự cô đơn và tìm thấy niềm hy vọng. Sách là người thầy vĩ đại. Những cuốn sách chứa đựng tri thức và kinh nghiệm có thể hướng dẫn chúng ta, giúp chúng ta học hỏi và phát triển bản thân, kết nối qua tri thức và đam mê. Việc chia sẻ những gì mình học được từ sách và niềm đam mê của mình có thể tạo ra những mối quan hệ ý nghĩa và xây dựng cộng đồng. Tình bạn không biên giới. Một cuốn sách hay là người bạn luôn ở đó, không phán xét, luôn lắng nghe và chia sẻ, bất kể hoàn cảnh hay thời gian. Khám phá bản thân và mục đích. Thông qua việc đọc sách, chúng ta có thể khám phá những khả năng tiềm ẩn của bản thân, tìm lại niềm đam mê và xác định lại mục đích sống. Truyện ngắn 243 Cối xay gió của Peter. Câu chuyện này khám phá sâu sắc chủ đề về sự học hỏi không chỉ là việc tích lũy kiến thức, mà là khả năng thay đổi cách nhìn nhận và hành động. Trên những cánh đồng hoa tulip rực rỡ và những con kênh yên bình của vùng Zuid-Holland, Hà Lan, nơi những cối xay gió khổng lồ xoay cánh không ngừng dưới bầu trời trong xanh, có một người thợ sửa cối xay gió già tên là Peter. Peter là một người đàn ông có kiến thức sâu rộng về những cỗ máy gỗ khổng lồ này. Ông biết mọi ngóc ngách, mọi bánh răng và mọi sợi dây cáp. Ông tự hào rằng mình đã học được mọi thứ cần biết về cối xay gió từ cha và ông nội. Với Peter, học hỏi là tích lũy, là ghi nhớ những gì đã được truyền lại. Ông thường nói, ta biết mọi thứ về cối xay gió. Không có gì mới dưới ánh mặt trời. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, những cơn bão mạnh hơn và bất thường hơn bắt đầu đổ bộ vào Hà Lan. Những cối xay gió cũ kỹ của Peter, dù được sửa chữa cẩn thận, vẫn thường xuyên bị hư hỏng nặng. Kiến thức cũ của ông dường như không đủ để đối phó với những thách thức mới. Peter cảm thấy bối rối và thất vọng. Ông đã học rất nhiều, nhưng tại sao ông lại không thể ngăn chặn những thiệt hại này? Ông bắt đầu nghi ngờ chính những gì mình đã tin tưởng. Một ngày nọ, một kỹ sư trẻ từ thành phố tên là Lena đến làng Peter. Cô mang theo những công nghệ và ý tưởng mới về vật liệu composite và hệ thống điều khiển tự động cho cối xay gió. Peter ngay lập tức bác bỏ ý kiến của cô. Cô còn trẻ quá, ông càu nhàu. Cô biết gì về những cỗ máy này chứ? Ta đã sửa cối xay gió trước khi cô ra đời. Ông cho rằng kiến thức của mình là tuyệt đối, và mọi thứ mới đều không đáng tin cậy. Lena không tranh cãi, cô chỉ đơn giản là quan sát cách Peter làm việc và lịch sự đề nghị giúp đỡ. Cô không chỉ nói về lý thuyết, cô còn thể hiện bằng hành động. Cô cho Peter xem cách vật liệu composite nhẹ hơn và bền hơn thép truyền thống như thế nào, cách hệ thống cảm biến có thể điều chỉnh cánh cối xay gió theo hướng gió để giảm thiểu thiệt hại. Peter ban đầu vẫn giữ thái độ hoài nghi. Ông xem Lena làm việc, đôi khi còn buông lời nhận xét khó chịu. Nhưng khi ông thấy những cải tiến của Lena thực sự giúp những cối xay gió chống chịu tốt hơn với bão, một điều gì đó trong ông bắt đầu thay đổi. Ông nhận ra rằng kiến thức mà ông đã tích lũy không phải là sai, nhưng nó không còn là toàn bộ câu chuyện nữa. Ông đã học được rất nhiều, nhưng ông chưa học được cách thích nghi, cách thay đổi. Một buổi chiều mưa gió, một cánh cối xay gió lớn bị kẹt. Peter cố gắng sửa chữa bằng phương pháp cũ nhưng không thành công. Lena bước đến, nhẹ nhàng đề nghị một cách tiếp cận mới, sử dụng một công cụ mà Peter chưa từng thấy. Peter do dự, nhưng cuối cùng, với một cái thở dài, ông đồng ý. Khi Lena hướng dẫn ông, Peter bất ngờ nhận ra rằng việc học hỏi không phải là việc thừa nhận mình sai, mà là việc mở rộng tầm nhìn. Ông đã từng rất tự hào về những gì mình biết, đến mức ông không còn sẵn lòng tiếp thu những điều mới. Ông nhận ra rằng kiến thức chỉ thực sự có giá trị khi nó thay đổi cách chúng ta nhìn nhận thế giới và thúc đẩy chúng ta hành động khác đi. Từ ngày đó, Peter không chỉ là một thợ sửa cối xay gió theo kiểu truyền thống nữa. Ông bắt đầu học hỏi từ Lena, từ những cuốn sách kỹ thuật mới và từ chính những cơn bão. Ông đã kết hợp kinh nghiệm lâu năm của mình với những công nghệ mới. Cối xay gió của Peter không chỉ được sửa chữa, chúng được nâng cấp trở nên mạnh mẽ và hiệu quả hơn bao giờ hết. Ông và Lea trở thành một đội ăn ý, một sự kết hợp giữa kinh nghiệm và sự đổi mới. Peter không còn nói, ta biết mọi thứ, nữa. Thay vào đó, ông thường nói, ta vẫn đang học. Ông đã tìm thấy một niềm vui mới trong việc học hỏi không ngừng, trong việc thay đổi cách nhìn nhận và hành động. Tiếng cánh cối xay gió của Peter, giờ đây, không chỉ là âm thanh của công việc,
đó còn là âm thanh của sự tiến hóa, của một trí tuệ không ngừng mở rộng. Bài học rút ra, câu chuyện về cối xay gió của Peter minh họa sâu sắc chủ đề, học hỏi không chỉ là việc tích lũy kiến thức, mà là khả năng thay đổi cách nhìn nhận và hành động. Bài học chính ở đây là kiến thức chỉ thực sự trở nên mạnh mẽ và có giá trị khi nó không chỉ nằm trong trí óc mà còn thúc đẩy chúng ta thay đổi quan điểm, hành vi và cách chúng ta đối phó với thế giới. Sự học hỏi đích thực đòi hỏi sự linh hoạt và sẵn lòng từ bỏ những định kiến cũ để tiếp nhận những điều mới. Peter, một người thợ già giàu kinh nghiệm, đã bị mắc kẹt trong kiến thức tích lũy của mình. Chỉ khi đối mặt với những thách thức mới và mở lòng với những ý tưởng của Lena, ông mới thực sự học hỏi, không chỉ là thêm thông tin mà là thay đổi cách ông sửa chữa, cách ông tư duy về cối xay gió và về cả cuộc đời mình. Những bài học truyền cảm hứng là: học hỏi là quá trình liên tục, kiến thức không phải là một đích đến mà là một hành trình không ngừng nghỉ. Sẵn lòng thay đổi góc nhìn, đừng để kiến thức cũ hoặc kinh nghiệm cá nhân cản trở bạn tiếp thu những ý tưởng mới. Sự linh hoạt trong tư duy là chìa khóa, hành động là thước đo của sự học hỏi. Kiến thức thực sự được chứng minh khi nó dẫn đến những hành động khác biệt, tích cực và hiệu quả hơn. Vượt qua sự cứng nhắc trong suy nghĩ có thể khiến chúng ta bỏ lỡ những cơ hội phát triển và giải quyết vấn đề. Sự kết hợp giữa kinh nghiệm và đổi mới, kinh nghiệm quý giá, nhưng nó sẽ trở nên mạnh mẽ hơn khi kết hợp với tinh thần học hỏi và đổi mới. Truyện ngắn 244 tiếng vang từ mã nguồn. Câu chuyện này khám phá sâu sắc chủ đề về sự kiên nhẫn và nỗ lực không ngừng là chìa khóa dẫn đến thành công, được kể trong bối cảnh của thế giới công nghệ hiện đại đầy cạnh tranh. Nó theo chân một lập trình viên trẻ nỗ lực biến ý tưởng đột phá thành hiện thực. Tại một khu căn hộ studio nhỏ bé ở San Francisco, chỉ cách những trụ sở công nghệ khổng lồ vài dặm, có một cô gái trẻ tên là Maya. Cô đến từ một thị trấn nông thôn ở Idaho, mang theo một chiếc laptop cũ và một ý tưởng đột phá, một nền tảng học tập cá nhân hóa sử dụng trí tuệ nhân tạo để thích nghi với tốc độ và phong cách học của từng học sinh. Maya tin rằng công nghệ có thể dân chủ hóa giáo dục, nhưng ước mơ của cô lại đối mặt với một bức tường thép, sự thiếu kinh nghiệm, vốn liếng hạn hẹp và một thị trường công nghệ bão hòa. Cuộc sống ở thung lũng Silicon khắc nghiệt hơn cô tưởng. Những buổi gặp mặt nhà đầu tư chỉ mang lại những cái lắc đầu. Những cuộc thi khởi nghiệp đều kết thúc bằng thất bại. Bạn bè khuyên cô nên tìm một công việc ổn định ở một công ty lớn. Ý tưởng của cô rất hay, Maya, họ nói, nhưng nó cần hàng triệu đô la và một đội ngũ lớn. Cô nên thực tế đi, ngay cả cha mẹ cô ở nhà cũng lo lắng, không hiểu tại sao con gái mình lại theo đuổi một giấc mơ, ảo tưởng đến vậy. Maya cảm thấy tuyệt vọng, nhưng cô luôn nhớ lời một diễn giả truyền cảm hứng mà cô từng nghe, thành công là kết quả của sự kiên nhẫn và nỗ lực không ngừng. Maya không thể từ bỏ, cô tin vào tầm nhìn của mình về một tương lai giáo dục tốt đẹp hơn. Không có tiền thuê văn phòng hay tuyển nhân viên, cô tự mình làm tất cả. Cô dành hàng chục giờ mỗi ngày để viết code, gỡ lỗi và nghiên cứu thuật toán AI mới nhất. Phòng cô lúc nào cũng tràn ngập ánh sáng xanh từ màn hình máy tính, cùng với mùi cà phê và những ghi chú chi chít. Cô ăn mì gói, ngủ rất ít và dồn toàn bộ tâm huyết vào dự án. Mỗi khi thuật toán gặp lỗi hay một dòng code không chạy, cô lại hít thở sâu, tìm kiếm giải pháp trên các diễn đàn trực tuyến và thử lại từ đầu. Cô không ngừng nỗ lực tìm kiếm cơ hội. Cô tham gia mọi buổi gặp gỡ công nghệ, mọi hội thảo và không ngừng kết nối với những người trong ngành. Cô kiên trì gửi email, demo và pitch deck đến bất cứ ai có vẻ quan tâm, dù biết rằng phần lớn sẽ bị bỏ qua. Cô học cách trình bày ý tưởng của mình một cách ngắn gọn, xúc tích và đầy thuyết phục. Mỗi lần thất bại, cô lại phân tích lý do, điều chỉnh sản phẩm và tiếp tục gõ từng dòng code mới. Cô tin rằng mỗi lỗi gỡ được, mỗi phiên bản cập nhật đều là một bước tiến gần hơn đến ngày nền tảng của cô ra đời. Một buổi sáng tinh mơ, khi Maya đang chuẩn bị thuyết trình tại một sự kiện khởi nghiệp nhỏ do cộng đồng tổ chức, chiếc laptop cũ của cô bất ngờ gặp sự cố. Toàn bộ bài thuyết trình và phần mềm demo đều bị mất. Hoảng loạn, cô gần như muốn bỏ cuộc, nhưng rồi cô nhớ lại tất cả những đêm thức trắng, những dòng code đã viết và hàng ngàn lần gỡ lỗi. Cô không thể để một sự cố nhỏ bé này phá hỏng tất cả. Với sự bình tĩnh lạ thường, cô mở một trình soạn thảo code trống rỗng và bắt đầu gõ lại từng dòng, tái tạo lại phần quan trọng nhất của demo từ trí nhớ. Không ai biết cô đã trải qua cơn hoảng loạn đó. Khi đến lượt mình,
Maya trình bày với niềm đam mê cháy bỏng, giải thích ý tưởng của mình một cách rõ ràng và thuyết phục, minh họa bằng những đoạn cốt được tái tạo một cách tài tình. Một nhà đầu tư mạo hiểm kỳ cựu, người nổi tiếng với sự khắt khe và khả năng nhìn xa trông rộng. Đã ngồi ở hàng ghế cuối, ông không chỉ ấn tượng bởi ý tưởng mà còn bởi cách Maya đối phó với sự cố. Ông thấy được sự kiên cường, nỗ lực không ngừng và sự tận tâm tuyệt đối. Với sự đầu tư từ nhà mạo hiểm đó, nền tảng của Maya nhanh chóng phát triển. Nó trở thành một công cụ học tập được hàng triệu học sinh trên khắp thế giới sử dụng, thay đổi cách tiếp cận giáo dục cho cả một thế hệ. Từ một lập trình viên cô đơn trong căn hộ nhỏ, Maya trở thành một nhà lãnh đạo công nghệ có tầm ảnh hưởng. Maya không bao giờ quên những ngày đầu đầy khó khăn ở San Francisco. Cô biết rằng thành công trong thế giới công nghệ không phải là một sự bùng nổ tức thời, mà là kết quả trực tiếp của sự kiên nhẫn không ngừng nghỉ để gỡ lỗi, học hỏi và xây dựng từng dòng code một. Tiếng vang từ mã nguồn của cô đã thay đổi thế giới, và đó là minh chứng cho một ước mơ được xây dựng từ nỗ lực không ngừng. Bài học rút ra, câu chuyện về tiếng vang từ mã nguồn minh họa sâu sắc chủ đề, thành công là kết quả của sự kiên nhẫn và nỗ lực không ngừng. Bài học chính ở đây là trong bất kỳ lĩnh vực nào, đặc biệt là công nghệ, nơi sự thay đổi diễn ra nhanh chóng. Thành công không đến từ những đột phá may mắn mà từ sự kiên trì bền bỉ, khả năng học hỏi không ngừng từ thất bại và sự nỗ lực không mệt mỏi để hoàn thiện ý tưởng và sản phẩm. Những bài học truyền cảm hứng là sức mạnh của ý chí kiên định. Trong một môi trường đầy rẫy sự cạnh tranh và thất bại như công nghệ, niềm tin vào ý tưởng và ý chí không bỏ cuộc là yếu tố quyết định. Học hỏi từ mọi lỗi lầm, mỗi lỗi code, mỗi lần từ chối đều là một cơ hội để học hỏi, cải thiện và tiến bộ. Gỡ lỗi không chỉ là sửa code mà là sửa tư duy. Tầm quan trọng của sự tự học và thích nghi. Khi nguồn lực hạn chế, khả năng tự học và thích nghi với những kiến thức mới là cực kỳ quan trọng để duy trì động lực và phát triển. Thành công là một quá trình tích lũy, không có thành công nào đến sau một đêm. Nó là tổng hòa của vô số giờ làm việc, sự kiên nhẫn và nỗ lực không ngừng. Biến thách thức thành cơ hội, ngay cả những sự cố bất ngờ như mất dữ liệu cũng có thể trở thành bài kiểm tra về bản lĩnh và năng lực, giúp bạn tỏa sáng. Truyện ngắn 245 Ánh hải đăng của Maria. Câu chuyện này khám phá sâu sắc chủ đề về sự kiên trì như là chìa khóa để vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống, đặc biệt khi đối mặt với nghịch cảnh tưởng chừng không thể vượt qua. Nó kể về hành trình một người phụ nữ tìm thấy sức mạnh nội tại để duy trì hy vọng và bảo vệ những gì cô yêu thương, ở một làng chài nhỏ nép mình bên bờ biển Algarve, Bồ Đào Nha, nơi những ngôi nhà quét vôi trắng nổi bật trên nền trời xanh biếc và tiếng sóng vỗ rì rào vào những vách đá vàng óng. Có một người phụ nữ tên là Maria. Maria sống một cuộc đời giản dị nhưng đầy yêu thương với chồng và đứa con trai nhỏ. Chồng cô là một ngư dân, hàng ngày ra khơi để mang về những mẻ cá tươi ngon. Cuộc sống của họ trôi qua bình yên, được dẫn lối bởi ánh sáng từ ngọn hải đăng cổ kính trên đỉnh đồi. Thế rồi, một trận bão biển khủng khiếp ập đến. Nó cướp đi chiếc thuyền của chồng Maria và biến ông mất tích giữa đại dương bao la. Ngọn hải đăng, biểu tượng của hy vọng và sự an toàn, cũng bị hư hại nặng nề, ánh sáng của nó chỉ còn leo lét. Maria rơi vào một nỗi tuyệt vọng tột cùng. Cô mất đi người thân yêu nhất và nguồn sống của gia đình cũng không còn. Nỗi buồn bao trùm cả làng. Những người khác khuyên Maria nên từ bỏ, chấp nhận số phận nghiệt ngã. Biển cả đã đòi hỏi của nó, Maria, thì họ nói với giọng đầy tiếc nuối. Hãy chấp nhận đi. Trong những ngày tháng đen tối nhất, Maria nhìn lên ngọn hải đăng. Ánh sáng yếu ớt của nó như một lời nhắc nhở về hy vọng, dù mong manh. Cô nhớ lại những câu chuyện cũ mà ông nội cô, một thủy thủ già, thường kể, để kiên trì là chìa khóa để vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống. Ông nói rằng biển cả có thể dữ dội, nhưng ý chí của con người còn mạnh mẽ hơn. Maria không có tiền để sửa chữa ngọn hải đăng hay mua thuyền mới. Cô cũng không phải là kỹ sư hay thợ xây. Nhưng cô có một điều, sự kiên trì. Cô quyết định rằng mình sẽ không để ngọn hải đăng tắt hẳn, và cô sẽ không để gia đình mình gục ngã. Mỗi ngày, Maria mang theo những công cụ đơn giản mà cô tìm được từ đống đổ nát, những mảnh vải cũ, một chiếc búa cùng và những sợi dây thừng sơn. Cô bắt đầu leo lên ngọn hải đăng. Ban ngày, cô dọn dẹp đá vụn, cố định lại những mảnh kính vỡ và tìm cách bảo vệ bóng đèn khỏi gió mưa. Đêm đến, cô thay phiên canh gác, đảm bảo ngọn đèn luôn cháy,
dù chỉ là ánh sáng yếu ớt nhất. Ngón tay cô chai sần, cơ thể cô mệt mỏi, nhưng cô không bao giờ dừng lại. Khi những người trong làng thấy cô làm việc không ngừng nghỉ, họ lắc đầu, cho rằng cô đang cố chấp một cách vô vọng, nhưng Maria không quan tâm. Cô không ngừng nỗ lực, từng chút một. Cô bắt đầu học cách sửa chữa nhỏ, cách trộn vữa từ cát và nước biển, cách thắt những nút dây phức tạp. Cô học từ những cuốn sách cũ về hải đăng mà ông nội cô để lại, và cô học từ chính những lỗi lầm của mình. Mỗi ngày là một thử thách mới, nhưng mỗi lần vượt qua, cô lại cảm thấy mạnh mẽ hơn. Dần dần, những người trong làng bắt đầu nhận thấy sự thay đổi. Ánh sáng từ ngọn hải đăng của Maria, dù chưa hoàn hảo, đã trở nên ổn định hơn. Những ngư dân bắt đầu cảm thấy an toàn hơn khi ra khơi. Họ thấy được ý chí kiên cường của Maria, một sự kiên trì không bao giờ lay chuyển. Một ngày nọ, một con tàu lớn gặp nạn ngoài khơi trong một đêm sương mù dày đặc. Ngọn hải đăng của thị trấn lân cận bị hỏng, và con tàu đang lạc hướng nguy hiểm. Trong lúc tuyệt vọng, thuyền trưởng của con tàu bỗng nhìn thấy một ánh sáng yếu ớt nhưng đều đặn từ xa, đó là ánh sáng từ ngọn hải đăng của Maria. Nhờ ánh sáng đó, con tàu đã tìm được đường vào bờ an toàn. Tin tức về Maria và ngọn hải đăng của cô lan truyền nhanh chóng. Người dân trong làng, những người từng hoài nghi, giờ đây nhìn cô với sự ngưỡng mộ và kính trọng. Họ tự nguyện đến giúp đỡ cô sửa chữa ngọn hải đăng một cách bài bản, và họ cùng nhau xây dựng lại một chiếc thuyền mới cho gia đình cô. Maria không chỉ cứu được con tàu mà còn trở thành biểu tượng của hy vọng và sự kiên trì cho cả cộng đồng. Cô đã chứng minh rằng ngay cả trong những hoàn cảnh tăm tối nhất, sự kiên trì không ngừng nghỉ có thể thắp lên ánh sáng, vượt qua mọi khó khăn và mang lại những điều kỳ diệu. Ngọn hải đăng của Maria không chỉ dẫn lối cho tàu bè, nó còn là ánh sáng soi rọi cho tinh thần con người, nhắc nhở rằng không bao giờ được từ bỏ. Bài học rút ra, câu chuyện về ánh hải đăng của Maria minh họa sâu sắc chủ đề, để kiên trì là chìa khóa để vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống. Bài học chính ở đây là kiên trì không chỉ là việc tiếp tục cố gắng mà còn là sự bền bỉ về tinh thần, khả năng duy trì hy vọng và nỗ lực không ngừng nghỉ ngay cả khi đối mặt với những thử thách dường như không thể vượt qua. Chính sự kiên trì này sẽ dẫn lối đến thành công và những điều kỳ diệu. Maria, khi mất đi chồng và nguồn sống, cùng với biểu tượng hy vọng của làng bị hư hại, đã không gục ngã. Cô đã chọn cách kiên trì sửa chữa ngọn hải đăng từng chút một, dù không có kinh nghiệm hay nguồn lực. Sự kiên trì không ngừng của cô không chỉ phục hồi ngọn hải đăng, mà còn khơi dậy tinh thần cộng đồng và mang lại những kết quả ngoài mong đợi. Những bài học truyền cảm hứng là sức mạnh của ý chí không lay chuyển, ngay cả trong những tình huống tưởng chừng như vô vọng, một ý chí kiên cường có thể thay đổi mọi thứ. Hành động nhỏ tạo nên khác biệt lớn, không cần phải có nguồn lực khổng lồ để bắt đầu. Những nỗ lực nhỏ, đều đặn sẽ tích lũy và tạo ra tác động lớn. Kiên trì là ngọn đèn dẫn lối, khi mọi thứ trở nên u tối, sự kiên trì sẽ là ánh sáng giúp bạn nhìn thấy con đường phía trước. Niềm tin vào bản thân, hãy tin vào khả năng của mình để vượt qua thử thách. Ngay cả khi những người khác nghi ngờ bạn, cảm hứng lan tỏa, sự kiên trì và nỗ lực của một cá nhân có thể truyền cảm hứng cho cả cộng đồng, tạo nên sức mạnh tập thể. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.